cho nên là nó sẽ chuẩn bị hết. Vậy là đã tẩm ướp rồi, chỉ nướng thôi đúng không? Đúng rồi, sau quá trình mà mình tẩm ướp rồi bắt đầu mình mới nướng. Wow. Phía bên đầu tiên là mình sẽ giới thiệu về thịt. Con sống chào tao. Gì Chào tao. giờ đang suy nghĩ không biết trà xanh à. Hai xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với VM Food Travel. Thì thật ra là cái cảnh trà là phải quay lúc đầu nhưng mà lại thành ra quay lúc cuối. Tại vì lúc này phải tranh thủ mình lên để quay ăn, lúc đó trời còn sáng đồ ăn nó mới đẹp. Rồi thì hiện tại Phú đang ở địa chỉ là 165/50 đường Nguyễn Thái Bình, quận Nhất. Quán có tên là Bếp Mẹ ỉn. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn buffet BBQ. Thì ngoài buffet thì ở đây cũng sẽ có bán các món nhậu đồng quê. Quán sẽ được thiết kế theo kiểu Bắc Bộ một tí xíu, những cái món nhậu mẹt đồng quê theo kiểu Bắc nếu mà ai thích cái phong cách như vậy. Và buffet ngày hôm nay chúng ta sẽ thưởng thức nè, đây có gà, có heo, có bò tùy theo mức giá. 399, 499, 599, có cái 299 nữa. Rồi thôi bây giờ thì mời cả nhà chúng ta sẽ vào trong tìm hiểu quán. Đừng quên like, share cũng như là ấn đăng ký nha. Quán mở từ 5 giờ chiều cho tới 10 giờ tối. Ok, rồi mình đã yên vị và chọn được cái không gian ở trên lầu 5 nha cả nhà. Thì bây giờ mình sẽ chia sẻ một tí xíu về cái menu đi. Đầu tiên là cái menu này dành cho những ai yêu thích gọi là ăn nhậu hay là chill. Tức là ở đây sẽ có một cái buffet bia giá 99.000, uống thả ga trong vòng 90 phút nha. Có đổi không? Đổi gì? Nay chỉ qua không ăn buffet ăn bia đấy. Thôi mình không nên bia bọt nhậu nhẹt. Đây có tất cả là 10 loại. Cái này không được rồi. Không được đâu. Đây là cái menu buffet BBQ Bếp Mẹ ỉn Farm. Rồi, ok thì cái trên menu này mở ra thì mọi người sẽ được thấy là nói chung là những cái phong cách chế biến ở đây. Có tất cả là 7 quốc gia lận nha, trong các món ăn và chế biến. Đây là cái buffet đầu tiên 299.000. Có heo, gà thì nhưng mà mình chọn cái này 399.000. Nó sẽ có thêm được 2 món heo nữa. Đó. Nó sẽ tăng cấp độ dần nha. 499 thì sẽ có thêm món bò. Bắt đầu 499 mới có bò. 599 là thêm 2 món bò nữa. Full option. 599 là cao nhất buffet một người, ăn thả ga không giới hạn. Và đặc biệt ở đây chính là sốt thì lại ăn theo kiểu là sốt Việt Nam, phục vụ là phong cách thì Brazil. Đúng không ta? Đọc đúng là Brazil đúng không cả nhà? Đúng rồi. Việt Nam đọc thì theo kiểu là Brazil. Mình thì trước giờ mình đọc thành Brazil không chính là sốt luôn. 7 quốc gia, món ăn thì làm theo kiểu 7 quốc gia, có Tây Ban Nha, Ý, Nhật, rồi Quảng Đông, Bồ Đào Nha, Ý, Brazil. Đó, rất là nhiều thứ. Còn bây giờ thì mình đã chọn rồi, bây giờ mình đợi chút xíu. Rồi cái này là cái gì anh Nhân? Đây là món bacon xông khói nha các bạn.
khi chúng ta xông khói sau thời gian chúng ta tẩm ướp bacon và đem đi xông khói khoảng tầm 1 tiếng đồng hồ với khói gỗ mít. Rồi chúng ta sẽ đem lên ban bằng cái chảo này. Và tiếp theo nữa là chúng ta sẽ dùng dùng để đồ nhắm giống như là snack á. Cái này là cái món riêng chứ đâu phải nằm trong cái buffet đâu đúng không? Nó vẫn ở trong buffet luôn em. Có đúng không? Có luôn. Đó, thì màu sắc cũng giống như là bacon nó đã thấm đều hết trong miếng thịt và độ giòn của cái da và tính chất của nó là sẽ nhậu rất là đã. Dạ, nhìn là thấy giòn ạ. Nguyên cái gọi này gọi là cái này gọi là cái gì anh? Nguyên cái lò nướng. Lò nướng xông khói. Rồi bây giờ anh mở ra đi. Mở ra. Dạ, đó, rồi tất cả các đồ nướng trong đây là của buffet hết luôn đúng không anh? Đúng rồi. Thì anh nói luôn hả? Dạ, anh kéo cái rau lên nói luôn. Wow. Thì chúng ta sẽ có 2, 4, 5, 6 loại rau củ ăn kèm. 6 loại rau củ ăn kèm. Đầu tiên là chúng ta sẽ có cà tím nướng, thơm nướng mật ong và đậu bắp, bắp nướng mật ong, khoai lang nướng mật ong và bí đỏ đúc lò nướng. Không có tới sớm mà tới sớm là thấy được cái cảnh anh phết cái sốt. Thường là buổi sáng anh sẽ chuẩn bị cho cái buffet này trước. Cho nên là nó sẽ chuẩn bị hết. Vậy là đã tẩm ướp rồi, chỉ nướng thôi đúng không? Đúng rồi, sau quá trình mà mình tẩm ướp rồi bắt đầu mình mới nướng. Phía bên đầu tiên là mình sẽ giới thiệu về thịt heo đi ha. Có cái chân giò thì mình sẽ sử dụng cho quay lá móc mật. Thì đây là chân giò này được ngâm và tẩm ướp gia vị của BBQ Mama. Có nghĩa là spam á. Đây là ba gọi quay cũng là mắc mật luôn. Thì ba gọi này thì mình cũng quay và tẩm ướp rất là lâu trong quá trình mình làm thì nó sẽ mới lên được như thế này. Da giòn, thấm thịt và đặc biệt một điều là chúng ta ăn sẽ không bị ngán. Lựa chọn phần ba gọi quay này thì lựa chọn loại heo ít mỡ và những lá móc mật và những gia vị đặc trưng của quán này làm lên. Rồi, cũng anh thấy 7 tức mình 7 quốc gia đúng không anh? Đúng rồi. Thì mình sẽ mix lại những cái hương vị của mình đây mà mình dùng để mình làm theo cái style của những quốc gia nước bạn. Ở đây là mình có món sườn BBQ. Thì sườn này sẽ sử dụng sườn của baby. Đấy, khi mà anh làm tẩm ướp trong quá trình mà anh xông khói khoảng 4 tiếng đồng hồ á thì anh mới cho vào lò nướng và anh nướng. Trong quá trình mà anh nướng á, thì ra khách hàng sử dụng thì chúng ta có một lớp sốt BBQ đặc trưng ở đây là Bama. Thì món là món đặc trưng. Cái bên là chúng ta có sườn sụn. Đúng rồi. Đây là những loại sườn non mà mình lấy từ cái baby này ra để mà mình làm. Anh lật nó qua đẹp. Lật nó qua nhìn cái màu loại ăn liền. Sườn này thì mình cũng tẩm ướp rất là qua một đêm rồi bắt đầu mình mới smoke xông khói á. Và khi mà khách dùng thì mình sử dụng với cái nước mắm nhĩ mật ong. Trong tiếp theo trong cái menu BBQ thì chúng ta có cái lòng gà xiên nướng. Lòng gà xiên nướng này được cái sốt đặc biệt là sốt muối ớt của truyền thống Việt Nam ăn rất là thích. Là mình ướp chung một kiểu muối ớt luôn hay sao? Đúng rồi. Lòng gà, cánh gà và chân gà là mình sẽ sử dụng cái nước sốt Việt Nam. Đây là nước đặc trưng của mình. Và tiếp theo nữa là mình sẽ sử dụng đến cái chân gà. Chân gà thì được nướng một loại chân to nhất. Đó. Khi mà nướng thì lúc mà mình ăn thì nó không bị khô. Gà này gà gì anh? Gà này là của thương hiệu Unitech. Mình nói là công nghệ Nhật như vậy. Loại gà này siêu thịt. Ở trong thì nó rất là juicy nha các bạn. Ở trong này nó rất là juicy. Thì cái loại gà này là chúng ta ăn nó vừa giòn và có độ tươi rất là tươi. Đây là cả nhà ơi, thì cái điểm cộng của quán ở đây chính là có tới 9 loại sốt mà theo hương vị Việt rất là ngon và rất là đậm đà luôn. Thì bây giờ mình chia sẻ đầu tiên là cái sốt Phú Quốc nước mắm. Còn cái này là tương đậu cay. Cái này là cái sốt xiêm xanh.
Nhưng mà khi nếm vô cả nhà sẽ nếm nó sẽ phải cay và nó có cái vị xí muội nữa trong cái ớt xiêm xanh này nè. Còn đây là sốt thơm mè. Thơm mè là có trái thơm ở trong trọng. Vừa nếm vô là cái mùi thơm của trái thơm nó lan tỏa rất là lạ vị và chua chua, kích thích vị giác vô cùng. Cái này là sốt cà ri Việt Ấn, lá cà ri, thơm mùi vị. Sốt này là sốt đặc trưng của quán BBQ Mama. Vừa có nhờ những cái như là giấm táo lên men, vị mặn của muối biển ở khung khói nè. Đây là nước mắm nhuyễn mật ong nha, rất là đậm đà luôn. Sốt rơm me từ vị xả, cây đập và lộn, cái này sốt xá xị kết hợp cây hương quế, tương cà Âu Á. Đây là mới là sốt rơm me nè, nó giống nhau quá. Cây xả đập vô rồi hòa quyện thành cái me tinh. Trước mặt mọi người đây là set ăn của buffet BBQ với giá là 399.000. Sau khi chúng ta chọn một cái loại mức giá của buffet thì chúng ta sẽ được ăn thử một trong cái món. Nếu mà muốn thử cái nào để xem có hợp vị mình không, để có cần đem lên hay không thì sẽ được thử như lúc nãy mà ở nhà thì xem. Thì Phú đã chọn cái này là khẩu phần 2 người. Đó, sẽ có ở đây là ba rọi bắc da giòn, chân giò muối chiên, sườn heo nướng, thịt ba kênh, sụn sườn non. Đó. Rồi bên đây cái này đáng lý là mình cũng gọi là 2 người luôn, nhưng mà tại vì 2 người sẽ được có 1/4 con gà thôi và mỗi thứ 22 nó nhỏ quá, cho nên mình gọi thành cái này là phần 4 người. Ăn từ giờ đến tối nhậu. Chỉ là bia không có được đem lên thôi. Đây là dĩa rau củ đầy đủ, có đậu bắp, bắp trái, thơm mật ong, khoai lang như hồi nãy là mọi người xem ở trong bếp rồi đó. Quá hoành tráng. Rồi bây giờ thì Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà, cô chú, anh chị và tất cả các bạn chúng ta thưởng thức buffet BBQ theo phong cách 7 quốc gia, phục vụ kiểu Brazil với lại 9 loại nước sốt kiểu Việt. Rất là phong phú và đa dạng luôn cả nhà. Thì hồi nãy là đã bày xong rồi thì cái gà mình có thể nhờ bếp để cắt lại cho mình tiện nha, mình khỏi cần phải cắt. Đầu tiên thì Phú xin chia sẻ một tí xíu thì cái không gian của buffet BBQ này đó sẽ có 2 tầng, đó là tầng 2 và tầng 5. Nếu mà nói theo kiểu vui á, nếu mà đi lên tầng 5 thì chúng ta đốt calo xong rồi chúng ta mới lên đây đi bộ nha cả nhà. Còn không thì chúng ta ngồi tầng 2 nó dễ hơn. Còn các tầng còn lại là của dạng quán theo kiểu phong cách Bắc Bộ, bán những cái món nhậu và ấy, thì cái đó là chắc để hôm nào mình chia sẻ. Bữa nay là mình chia sẻ cái này thôi. Giá là 399.000 theo đầu người nha cả nhà. 299 cho tới 699. Này là 2 đầu. 599 không phải 699. 599. Rồi. Nói chung là từ nó lên theo rồi đó, thay đổi khẩu phần. Là cả nhà ơi, thì bây giờ Phú đã chọn cái buffet là 399. Bây giờ anh sẽ cắt thử cho chúng ta trong cái menu đó. Mình muốn thử cái nào thì anh sẽ đem ra anh cắt cho mình. Rồi anh cứ cắt ha. Rồi ok. Thử hết là cắt hết cũng được luôn đúng không? Đúng rồi. Khi mà em thích thì em sẽ dùng một miếng với cái sản phẩm mình chọn á. Theo cái kiểu Brazil. Đúng rồi, theo kiểu Brazil. Rồi anh mời em dùng cái giò heo quay lá mốt mật ha. Thì em có thể dùng với sốt BBQ đặc trưng của nhà hàng. Để mình ăn không miếng gì đi. Xin mời cả nhà nha. Anh thí dụ là bây giờ mình thử xong rồi, em muốn thí dụ theo đầu người thì em gọi hết tất cả chung một dĩa vẫn được đúng không anh? Vẫn được em. Em sẽ ngồi đây đi khoảng 1 phút. Anh sẽ đem ra một cái dĩa là đầy đủ trong cái menu buffet. 1 phút nhanh dữ vậy, thiệt không? Cho đến 5 phút, nó 1 phút coi như là sự mà nhanh nhẹn của nhà hàng anh. Lúc nào chuẩn bị sẵn sàng để phục vụ cho khách hàng. Okay. Vậy là mình có thể ăn rất là nhiều kiểu theo đầu người, hoặc là chúng ta gọi từng món của đem ra cũng được nha cả nhà. Hoặc là cũng theo kiểu là ăn tới đâu ra cắt tới đó cũng được. Đúng rồi. Khi mình sẽ dùng sản phẩm nào thì sẽ chọn menu và yêu cầu phục vụ. Tôi sẽ dùng một món ở trong đó thì nhà hàng sẽ đem ra cắt tại bàn cho khách. Đó, nếu mà ai muốn theo kiểu Brazil. Rồi đang thử ra. Đây, cái miếng bacon hồi nãy cả nhà nhìn nè.
Bây giờ nó như cái một miếng bánh snack. Mình cầm tay ra. Đây là nói chung là nước sốt nào nó cũng rất là phong phú và đa dạng. Chấm cái nước sốt này đi. Quên rồi, nãy nước sốt gì? Cái này sốt đậu cay. Phần vỏ ăn rất là giòn, thơm. Nói chung đa phần các loại thịt như vậy thì ở bên nước ngoài thì họ cũng không có ướp gì gia vị gì nhiều đâu cả nhà, họ chỉ ướp muối thôi. Đó, rồi bắt đầu mới thêm nếm gia vị. Đúng là canh này rất là giòn. Cái phần giữa nó vẫn còn cái độ mềm của thịt. Đây mình cắt cái miếng này nha, dỗ cho nó bể cái phần này. Đó. Sốt hay. Sốt này nói chung là khẩu vị tùy cả nhà nha. Sốt nào thì cũng mình thấy rất là gọi là rất là chất lượng và rất là đậm vị. Nó rõ y như ở trên cái menu ghi vậy đó. Ăn vô là nếm được liền. Nó là cái sốt xá xị. Giòn. Nghe tiếng không? Nghe. Rất là giòn ha. Ngồi đây còn nghe. Rất là giòn luôn. Rồi mình ăn một ít rau để ấy nha. Cái này gỏi nè. Trong cái phần rau là có kim chi nữa nha cả nhà. Và cái dưa chua kiểu Việt Nam. Kim chi. Kim chi Hàn Quốc. Dưa chua kiểu Việt Nam nè. Giờ heo tiếp đúng không? Ok. Tính cái này lại chuyển qua. Mình nhảy đi, mình lên mình đổi qua cái gà đi. Đây, ớt xanh nha. Thường ăn này mình ăn ớt xanh đi. Ớt xanh này có cái vị xí muội. Phê. Nó làm gà ngậy rồi. Mà ăn cái gan á, sao kỳ này ăn không có cảm giác, không có ngán như lúc mà mình ăn cái món bánh nước á. Ăn nó ướp nó rất là đậm vị mà nó không có bị quá ngậy. Rồi mình ui cái đằng nha cả nhà. Cắt ra. Ồ cái lớp da nè. Nó giòn rồi. Cầm hết đi bạn. Từ khó khăn xíu. Đó. Không chứ ra. Bẻ nó đi. Lớp da giòn. Ở nhà nhìn thấy cái lớp da không? Nó không có cái mỡ ở trong nè, nó chỉ ít mỡ thôi. Đấy, để mình xé miếng da. Da trước hả? Ăn tay đi ha cả nhà, mình ăn theo kiểu Việt một tí xíu. Bây giờ chấm sốt gì? Hay sốt me. Me có sả. Ăn không có sự ngán nữa nha, tại vì nhiều sốt nó nhiều hương vị lắm. Cái mùi nó hun khói á, ăn thơm nữa. Giờ sao ta? Giờ sao? Đây nè, cắt ra, thật ra là cắt ra đó. Ra rồi. Chấm hả? Cắm. Quên ha, cứ đưa qua đưa lại mệt không? Mệt chứ. Tại sao bạn không lần nào bạn nói? Bạn có thể nói là bạn không mình cầm lên cho bạn chấm cho bạn dễ mà. Tập trung mình quay với bạn. Chứ mình không có rảnh đâu bạn, mình không có ăn đâu bạn. Trời ơi, đây cắt ra. Cắt ra hả? Cắt cái gà. Sao cái đùi rồi cắt thì cũng mệt. Không, ý mình ăn từng miếng. Đó. Rồi. Đây, cầm lên. Gà nó mềm và nó cứng, nó không có bị khô nha, vẫn còn nước trong. Thấy đó không? Đây nè, xay cái miếng này qua là nhìn nó cái bề mặt thịt nè. Đó.
Được vậy không? Rồi, ăn heo tiếp. Đó mọi người, mình đang uống gì? Mình đang uống cocktail Việt Nam. Rượu táo mèo. Rồi, cắt cái này nha. Trời ơi, cái này nhìn nó quá đã. Ở đâu rồi? Cái chỗ cắt rồi. Đó, không có, nó hơi bị nghịch tai á. Đó, nhìn đã quá nha. Rồi cái sốt BBQ ở ngoài nó cũng rất là đậm vị rồi đó, mà mình lại chấm thêm. Luôn. Cả nhà đừng quên nha, ngày 20 Tây chính là cái tập 1 của cái series mà mình quay nhiều món và những cái quán ăn mà chất lượng của cả nhà. Thì bữa giờ thì chắc là cả nhà cũng sẽ thấy là mình quay khá là nhiều món hoành tráng, đúng không? Tại vì mình cũng rất là nhức đầu, bởi vì mỗi khi mà kênh đạt một cái mốc gì đó mà quay mà cho cái gì để hấp dẫn cả nhà, thì kỳ này mình chơi nguyên một gọi là series luôn, chứ không phải là chỉ là gói gọn trong một cái clip ăn gọi là hoành tráng. Thì như vậy là mọi người sẽ được thưởng thức nhiều clip hấp dẫn. Ngon không? Ngon chứ, ngon lắm bạn. Ngon. Vậy thì bạn ăn nhanh đi bạn. Ăn nhanh cho bạn ăn. Đúng rồi. Đó. Tiếp theo bỏ cái này qua, hay là mình lấy nguyên miếng luôn nha, Đúng ra khỏi đắn đo. này chắc ăn không Cắt. Là giò, lá mắc mật. Ồ, cái da nó dẻo, nó dai. Đây, nhìn cả nhà nhìn miếng nha. Được nha bạn. Cái lớp da nhìn giống lớp rau câu không? Tuyệt vời. Nãy mình chưa chấm gì, chấm cái này. Súp. Nói chung là trong chính là sốt này nó sẽ gồm là có chua nè, có sốt nó sẽ thiên về chua, có sốt nó sẽ thiên về cái độ mặn ngọt đó. Và cái sốt trái cây đó là cái sốt thơm, thơm mè. Còn cái miếng da này khá là dai, nhai nó đàn hồi lại cái răng luôn á, mà nhai không đứt á. Cái giò da nó dai lắm nha cả nhà. Quá nhiều món. Ăn miếng kim chi vậy bạn ơi. Để đánh lừa mình nữa rồi. Sườn non. Đây. Nãy giờ cần cái gì chưa chấm? Cái này. Trời ơi chứ. Rồi. Phú nhớ có một quán hồi kỳ Phú quay xong thì anh chủ đó có chia sẻ là có một gia đình cô chú nào đó, không mấy, cũng 2-3 gia đình, cũng cô chú nào ở xa tới ăn rồi mua rất là nhiều cái thịt bò Cô Be, rồi hay là cái quán ở Tuấn Thịt đó cả nhà, mua về rất là nhiều. Thì hy vọng đây là một cái quán để dành cho những ai mà thích cảm giác như là ăn tiệc nướng mà rồi quay quần bên nhau uống bia, uống rượu gì ở đây đó, thì mọi người có thể mua. Tính set bia đúng không? hồi nãy có nói rồi đó, một cái set bia buffet 99.000 uống thoải mái, uống thả ga trong vòng 90 phút nha. Còn ngoài ra thì mình cái chất lượng đồ ăn ở đây rất là đậm đà, rất là ok luôn. Ăn nó vừa có vị của gọi là vị Tây và cũng rất là thuần Việt ở cái nước chấm, tạo ra hai cái sự kết hợp Âu Á rất là hòa quyện. Hy vọng đây là một địa điểm để cho những ai mà thích tụ họp bạn bè hay là thích ăn nhậu dạng về có những cái menu món riêng nữa nha, không nhất thiết mà chúng ta ăn buffet như vậy. Rất là ngon. Ok. Không thấy gì hết, mọi người không thấy gì hết. Lượm thêm miếng mới. Không, miếng đó gần hết rồi. Khổ quá. Trơn á. Trời, cái sụng nó rời. Ok, xin phép cả nhà để cho bạn mèo ăn nữa.
Wow, thế nên là no. Giờ là quay cái này xong chắc là phải vô ăn một miếng nữa để cho nên đủ sở hội rồi mới đi về. Thì thì nói chung là Phú chia sẻ lại vì nói chung là quá nhiều món và cái thời lượng clip thì cũng có hạn, cho nên Phú cũng chỉ có thể chia sẻ gọi là khái quát nhất có thể để gửi đến cả nhà. Thì điều đầu tiên là giờ mở cửa là bán từ chiều ha, thì đây là một nơi mình nghĩ là rất là thích hợp để cho gia đình và bạn bè, để cuối tuần chúng ta có thể đi chill, hoặc là vừa đầu tuần stress quá thì mình cũng chill luôn. Ủa vậy tóm lại là cái gì cũng chill luôn. Nói chung là stress muốn tìm niềm vui thì mình đi chill, mình đi ăn, mình đi uống, đó là cách xả stress tốt nhất. Rồi về hương vị thì ở đây nêm rất là ngon, những cái thịt ăn rất là chất lượng, và đặc biệt là chính là sốt có mặn ngọt chua cay hay là gì đó rất là rõ hương vị. Những cái vị đặc trưng của nó khi cả nhà nếm thì cái nhà sẽ nếm được ra được những cái vị đó thôi. Vừa sự kết hợp giữa Âu Á, mình thấy quán này rất là tuyệt vời. Quán này hình như là cái này như những cái món này là như là mới là triển khai trong khoảng thời gian gần đây thôi. Thì cái lần trước là mình ăn thử là mình tranh thủ là mình qua quay mình chia sẻ cho cả nhà liền. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.